Ơi, xin chào tất cả quý khách hàng. Hiện tại á, thì bên Trương Đại đang có một em máy đợp ton, đợp cắt ton đó nha anh em, của nội địa Nhật Makita. Như anh em thấy thì em này á, là loại đợp ton để mình dùng á, mình vẽ ton này kia, có thể đợp được ton sắt và ton inox luôn nha. Loại này là đợp ton inox nên mình sẽ vẽ giống như là những cái vòng tròn hay là những cái gì đó hay cái nhu cầu tay nghề của mình. Loại này đợp ton thì về những phụ kiện này á, là con này trên đời nó là mới cho nên tất cả phụ kiện nó đều có thể thay thế được nha anh em, từ mũi cho tới này kia là tất cả. Mình xin giới thiệu về cái thông số em nó. Đây, em này á, là hàng nội địa Nhật của Makita, không? Cái này là chữ Nhật nha, anh em đừng lộn chữ Tàu nha. Ký hiệu của Makita nè, điện 100V, công suất là 1000, xin lỗi các bạn, công suất là 660W, vòng tua của em nó là 1003, số hiệu là GN3002. Anh em có thể lên mạng để mà search cái giá mới của em nó nha. Đợp được ton sắt là 3,2 ly và inox, ton inox á, là 2,5 ly. Bây giờ á, thì mình xin vẽ ton cho anh em xem. Rồi test máy. Những loại này á, thì sử dụng anh em vẽ ton vẽ inox và mát bài. Lưỡi em này còn rất là ngon, mua về là chỉ vì sử dụng thôi đó. Thì ở đây tay nghề mình yếu cho nên mình chỉ vẽ vậy thôi, anh em về tự vẽ thêm nha. Rồi, cảm ơn anh em đã xem clip này của mình. Anh em nào quan tâm em cắt đợp ton này của Makita thì xin liên hệ Trương Đại nha.